Xin chào mọi người, mình là Linh. Đây là video thứ 5 trong series Learning Kalimba từ A đến Z của mình. Nội dung video này mình sẽ phân tích về hai cách chơi Kalimba, đó chính là táp số và táp chữ. Vậy thì chơi bằng hai cách này lợi hay hại? Và lời khuyên của mình để biến điều bất lợi thành có lợi. Có một bạn comment trên YouTube của mình nói rằng bạn ấy thật ra thấy táp số và táp chữ chỉ được cái tiện ghi chép thôi. Còn ngoài ra mình chơi bằng cây táp là có thể xem được trường độ, xem được ngắt nghỉ và nhìn được cái flow của giai điệu. Mình đồng ý với ý kiến của bạn này và mình xin bổ sung thêm là mình hãy dùng những thứ đơn giản như thế này trước để làm bước đệm cho mình. Sau đó từ những bước đơn giản đó mình sẽ học hỏi và phát triển nhiều hơn. Có nghĩa là nếu như mình bắt đầu chơi Kalimba mà mình bắt đầu với siết nhạc, với nhạc lý, mình thấy nhịp phách, mình thấy mọi thứ cảm thấy rối quá thì mình có thể bắt đầu chơi bằng táp số hoặc là táp chữ trước. Sau đó khi mà mình quen hơn rồi, thì mình thích nghi hơn rồi đó, thì mình sẽ gợi cho mình cái sự tò mò trong âm nhạc. Thì từ đó mình sẽ bắt đầu tìm hiểu nhiều hơn, tìm hiểu về cách đọc siết nhạc, tìm hiểu về nhạc lý, rồi mình sẽ tự nâng cao bản thân mình dần lên. Mọi người cũng thấy là trên thực tế có rất là nhiều người chơi piano hay là guitar thì họ chỉ bắt đầu bằng cách là nghe thôi, nghe rồi tìm hợp âm, tìm nốt, sau đó mình chơi lại. Và qua một thời gian họ cảm thấy là họ có hứng thú với âm nhạc nhiều hơn rồi thì bắt đầu họ mới tìm cách đọc siết nhạc, cách đọc nhạc lý, rồi nhịp phách, cho mọi thứ nó thật là hoàn chỉnh. Thì nó hoàn toàn không có vấn đề gì cả. Mình có một nhận chứng rất là thực tế cho việc này, đó chính là khi mà mình dạy piano theo những cái giáo trình nổi tiếng của Mỹ như là John Thompson hay là Alfred, thì những sách này, đặc biệt là những sách dành cho trẻ em nha, hoàn toàn bắt đầu bằng những chữ cái ABC để diễn tả nốt nhạc. Thậm chí là đối với những bé 3 tuổi mà chưa thể nhìn được mặt chữ thì họ có thể dùng những màu sắc để miêu tả nốt nhạc. Chứ rất là ít khi những bạn nhỏ mới bắt đầu học như vậy mà vô là phải nhìn nốt, nhìn vị trí nốt trên sheet nhạc liền thì nó rất là khó và sẽ dễ gây nạn nữa. Điều quan trọng là nó sẽ làm mất hết sự hứng thú của mình khi bắt đầu tiếp cận với âm nhạc. Vậy nên là trong nửa năm đầu tiên, có thể là đối với những bạn beginner khi học piano, đối với những bạn nhỏ là học bằng chữ cái, học bằng màu sắc, rồi sau đó mới là tập đọc nốt trên khóa nhạc. Vậy thì nó tương tự với việc mình học chơi Kalimba như bây giờ thôi. Thì mình có thể bắt đầu bằng táp số, táp chữ, cây tháp, sau đó là mình sẽ chuyển sang đọc bằng sheet nhạc. Vậy thì lời khuyên của mình đó chính là nếu như mọi người cảm thấy khó khăn, chưa có nền tảng thì mọi người có thể bắt đầu học về táp chữ, táp số. Sau đó là mình sẽ tìm hiểu dần những thứ nâng cao hơn như là sheet nhạc, tìm hiểu về nhạc lý. Không quan trọng là mình bắt đầu từ đâu, quan trọng là mình phải có cái mục tiêu, cái định hướng cho mình để nâng cao bản thân mình hơn. Chơi Kalimba bằng tháng đầu tiên bằng táp số không phải là lỗi của bạn. Tháng thứ hai chơi Kalimba bằng táp chữ cũng không phải là lỗi của bạn. Nhưng chơi Kalimba đến tháng thứ 3 rồi mà bạn vẫn chưa tìm hiểu về sheet nhạc để nâng cao bản thân mình thì đó chính là lỗi của bạn. Chính vì vậy sau video này mình sẽ hướng dẫn mọi người cách đọc sheet nhạc và những mẹo để đọc được sheet nhạc một cách là đơn giản, dễ dàng nhất, không có gì rắc rối cả. Cùng bắt đầu nhé. Phần đầu tiên, táp số. Loại táp này mọi người có thể tìm thấy ở nhiều bài nhạc hoa. Trên loại táp số thì nó sẽ có những quy tắc về ký hiệu, về nhịp phách cũng như là các nốt nhạc. Mình ví dụ như là nốt đồ re mi, thay vì ký hiệu bằng chữ C, D, E thì ở đây nó sẽ ký hiệu bằng số 1, 2, 3, tương tự 4, 5, 6, 7. Rồi lại quay lại 1. Thì cái số 1 mà có dấu chấm trên đầu này tức là cũng là nốt đồ nhưng là một quãng 8 cao hơn. Và một nốt đồ ở trên một quãng 8 cao hơn nữa thì lại có 2 dấu chấm trên đầu. Thì mình nhìn thấy trên Kalimba nó sẽ có 3 quãng nè. Nốt đồ thứ nhất, số 1, nốt đồ thứ hai, số 1 có dấu chấm, và nốt đồ thứ 3, số 1 và có 2 dấu chấm trên đầu. Bây giờ mình sẽ dùng một bài táp số cụ thể như thế này để chỉ nó trên tab trực tiếp để cho mọi người dễ hiểu hơn ha. Chữ C 4/4 này có nghĩa là nhịp 44. Nhịp 44 có nghĩa là trong một ô nhịp của mình tổng cộng sẽ có 4 nhịp. Các ô nhịp được phân cách với nhau bằng những đường line này là ô nhịp. Tiếp theo, nốt đen bằng 75 này có nghĩa là tốc độ của bài hát của mình, tempo đó, là bằng 75. Thì cái phần mà dậm nhịp này thì mình đã nói rất kỹ trong cái phần mà hướng dẫn key tab rồi, thì mọi người có thể xem lại ở phần đó để biết cách giữ nhịp nhé. Rồi ở đây một ô nhịp, dòng ở trên thường sẽ là dòng giai điệu và dòng ở dưới thường sẽ là những dòng mà hợp âm, những câu đệm. Nhưng mà mình thấy trong tab này thì cả câu đệm và cả giai điệu đều nằm cùng một hàng với nhau hết, và có khi là nó ở dưới và ở trên lẫn lộn với nhau, cho nên cũng không rõ ràng lắm là cứ nhất định ở trên là phải giai điệu và ở dưới là phải là âm đệm. Hai nốt đứng cạnh nhau mà có một cái chân như thế này tức là hai nốt móc đơn. Vậy thì 4 nốt đứng cạnh nhau mà có hai cái chân ở dưới thì tương tự 4 nốt móc kép. Số 0 tượng trưng cho nhịp nghỉ. Ở dưới đây, dấu gạch ngang này cũng tượng trưng cho nhịp nghỉ.
Còn những số 1, 5, 9 này là tức là số thứ tự của các ô nhịp. Ô nhịp thứ nhất, thứ hai, thứ ba, thứ tư, tiếp theo đến thứ 5, thứ 6, thứ 7, thứ 8 và thứ 9 là hết bài nhạc. Về cơ bản thì tép số sẽ có những ký hiệu như vậy, nên mọi người có thể hiểu nó một cách đơn giản để có thể chơi được ha. Ưu điểm của việc chơi kalimba bằng tép số này là gì? Đó chính là nó dễ. Mình có thể không cần hiểu hợp âm, không cần hiểu nốt nhạc, nhịp phách hay gì cả. Cứ có số, có giai điệu là mình chơi. Hiện nay mình thấy có nhiều người đã đơn giản hóa đó bằng cách là chỉ ghi một dòng số thể hiện trong một dòng giai điệu thôi. Thì nó cũng là một cách dễ để cho mọi người có thể tự viết kalimba, tự viết bài tép cho mình và chia sẻ nó cho mọi người. Về phần nhược điểm là khi mà mình chỉ chơi chăm vào một loại tép thì mình sẽ phụ thuộc vào người viết tép. Mình chơi mình không hiểu. Rồi cái thứ hai nữa là mình chơi bài mới, mình quên luôn bài cũ bởi vì mình chơi không có hiểu. Mình chỉ nhìn theo số mình chơi theo thôi. Một điều thứ hai rất là tai hại đó chính là mình thấy có rất là nhiều người chơi theo tép số và không có nhịp phách gì cả. Mình thấy có những cá nhân, có những kênh YouTube từ nhỏ đến lớn chơi sai nhịp từ những mức độ thấp là có thể sai một vài chỗ có thể chấp nhận được, nhưng cũng có những người chơi sai cái nhịp phách, sai cái flow, cái giai điệu của bài hát một cách mà không thể chấp nhận được. Mình thấy điều này rất là nguy hiểm bởi vì nếu mình không phân biệt được bài đó mình đang nghe là sai nhịp, hoặc nếu như mình phân biệt được là nó đang sai nhịp đó nhưng mà mình vẫn chơi theo nó, mình vẫn cố chấp thì thành ra mình sai theo. Và mọi người biết là khi mà mình nghe nhiều rồi dẫn đến cái cảm nhận của mình sai, cái tai mình nghe sai quen rồi, đến lúc mình nghe một bài hát sai hay đúng nhịp mình không còn biết nữa bởi vì mình nghe cái sai quá nhiều rồi. Đây là một điều rất là quan trọng. Thêm một phần nhược điểm nữa theo ý kiến cá nhân của mình, khi mình tìm những tài liệu về tép số để làm video như này cho mọi người thì thực sự là hơi bị bối rối và hơi bị một chút khó chịu, bởi vì mình thấy nó cũng khá là mất thời gian đấy, nhưng mà hiệu quả của nó không có được bao nhiêu hết, không có được kéo dài, cũng không nâng cao hơn được bao nhiêu. Mình ví dụ cùng một thời gian đó thì mình dành thời gian đó mình tìm hiểu về sheet nhạc, thì từ những sheet đơn giản mình chơi được những sheet phức tạp, và đó là một cái kho khổng lồ chung của cả thế giới và mình có thể áp dụng được nhiều. Cái việc dành thời gian để tìm hiểu giữa tép số và tép chữ hoặc là sheet nhạc, chắc chắn là mọi người đã có câu trả lời của mình là mình lựa chọn việc nào thì mang lại hiệu quả nhiều hơn và lâu dài hơn, đúng không? Bây giờ mình sẽ chơi thử một bài bằng tép số và mọi người hãy cùng tập luyện với mình nhé. Phần thứ hai đó chính là tép chữ. Đây là cách mà mình thường dùng. Thật sự là mình rất là muốn dùng sheet nhạc để đưa nó cho mọi người chơi cùng, nhưng mà mình dám chắc một điều là đến 99% người chơi kalimba mà nhìn thấy một bản nhạc là bỏ ngay từ giây phút đầu tiên. Cho nên là trong 3 cách để chơi kalimba phổ biến là tép số, tép chữ và cây tép thì mình dùng loại tép chữ. Lý do là vì đối với loại tép chữ này thì nó dùng những ký tự Latin để áp dụng cho âm nhạc phương Tây nói chung. Thì những ký hiệu này mình có thể biết cả về ký hiệu nốt, ký hiệu về hợp âm. Từ những cách này mình có thể mở rộng thêm được những cách học khác. Giống như phần đầu tiên mình đã nói trong phần giới thiệu, mình nói thêm một chút về cách học theo ký tự này nha. Là khi mà mình đi dạy piano ở Việt Nam, đa số những người học thì đều biết là những nốt nhạc sẽ ký hiệu bằng chữ cái ABCD, là Si Do Re Mi gì đó. Nhưng mà mình chỉ dùng cho học âm thôi. Thì khi mà đọc nốt thì mình vẫn đọc là Do Re Mi Fa Son như bình thường. Nhưng mà có một điều mình đang dạy piano ở bên Mỹ đây, thì tất cả đa số luôn 99% luôn là đều dùng những ký tự ABC để ký hiệu cho nốt nhạc thay vì dùng Do Re Mi. Và một điều đặc biệt nữa là khi mà họ sướng âm lên bài hát, khi mà mình yêu cầu học trò của mình là con đọc lên để cho mình mau thuộc bài hơn nha, mau nhớ nốt nhạc hơn nha, thì các bạn đến đọc ví dụ Silent Night, các bạn ấy sẽ hát lên là G A G E. Nó rất là khó đọc so với việc mà mình hát theo kiểu của Việt Nam mình hay dạy là son la son mi, đúng không? Cái flow, cái cảm giác của nó và hát lên là vẫn sẽ dễ hơn. Thì mình muốn nói điều này là bởi vì mình cảm thấy học bằng tép chữ nó không có tạo cái cảm giác đường cụt cho mình, mà mình có thể mở rộng phát triển hơn. Và điều thứ hai mình muốn phân tích đó chính là lợi ích của việc hát theo. Thì
theo quan điểm của mình thì mình vẫn thích hát theo nốt do re mi fa son giống như cách của Việt Nam hơn là cách mình đang làm ở Mỹ đây. Nhưng mà bây giờ mọi người đều dạy theo cách đấy, học trò của mình cũng đang học theo cách đấy, thì mình phải nhập gia tùy tục để mình phát triển bản thân theo, chứ mình không thể nào yêu cầu học trò của mình phải thay đổi hoàn toàn để theo ý của mình được. Một ưu điểm nữa trong việc học tép chữ đó chính là mọi người có thể dễ dàng chuyển soạn nó từ những bài xáo trúc hoặc là từ những sheet nhạc qua. Thì mọi người có thể lên cả bằng xáo trúc, họ ghi bằng chữ là son la si do, thì khi đó mình có thể viết lại là son la G A B C D gì đó. Nó cũng là một cách rất là dễ để viết. Đối với nhược điểm của phần tab chữ này thì nó cũng giống như tab số thôi, là mình không hiểu nhịp phách, mình chỉ nhìn những cái chữ cái mình đánh thôi, thì mình không biết được cái nhịp phách của nó tròn vuông méo ngắn dài ra sao. Thì nó cũng là một loại rất nguy hiểm nếu như mình chơi sai và mình không có để ý theo nhịp phách đàng hoàng. Thì bây giờ mình sẽ chơi thử một bài bằng tab chữ và mọi người cùng tập với mình nhé. Bây giờ mình sẽ chơi một bài tab chữ, đó chính là You Are My Sunshine. Cách thứ nhất mình sẽ chơi theo nốt đơn thôi, và cách thứ hai là mình giữ theo hợp âm để mình thêm những âm bass, thêm âm lướt và thêm những câu đệm thêm cho bài hát. Và cách chơi thứ hai dựa theo hợp âm và dựa theo giai điệu vừa rồi, mình sẽ thêm hợp âm vô và thêm những câu lướt vô nha. Ok, túm lại nha, trong video này mình muốn mọi người hiểu được là không có cách học nào sai hoàn toàn hay là đúng hoàn toàn hết. Quan trọng là bản thân mình tiếp nhận nó như thế nào, và mình có chịu nâng cấp bản thân mình theo cái hướng tích cực hay không, hay là ngày qua tháng lại mình vẫn dậm chân tại chỗ và mình không nâng cấp bản thân mình hơn. Ngay sau video này mình sẽ chia sẻ những bí kíp để đọc sheet nhạc được dễ hơn. Và mình cũng nhận được một số comments của mọi người là khuyến khích mình về cái việc mà giúp cho mọi người tự học cũng có thể tự nâng tầm bản thân mình lên. Thì video tiếp theo sẽ là bước để giúp mọi người tiến gần hơn đến với nó. Ok, video này sẽ dừng ở đây và hy vọng mọi người sẽ tập bài và cho mình thêm ý kiến để mình làm video được tốt hơn. Hẹn mọi người trong video tiếp theo về những mẹo để đọc sheet nhạc